xử lý tình huống. Hãy cùng Chí Thuận và Hồng Hạnh trải nghiệm series đồng hành cùng tất cả Sài Gòn. Quý vị và các bạn thân mến, ở tập trước Chí Thuận đã được tìm hiểu quy trình hàng xuất tại Tân Cảng Cát Lái. Và ngày hôm nay thì Thuận lại có cơ hội quay trở lại đây để tìm hiểu thêm một quy trình khác. Tuy nhiên lần này thì mình đã có sự chuẩn bị tốt hơn với những vật dụng rất cần thiết, tin chắc sẽ hỗ trợ cho mình rất nhiều trong việc thực hiện các quy trình tại đây. Nào, chúng ta hãy cùng tìm hiểu đó là những vật dụng gì nhé. Vật dụng đầu tiên, ba lô, laptop dùng để khai báo, e-kết, e-board, thanh toán online, băng keo, siêu tạm, dao rọc giấy, bút, ghim bấm. Tiếp theo sẽ là những vật dụng cần thiết để bảo vệ sức khỏe của chúng ta: khẩu trang, nón, áo khoác, áo mưa và nước sẽ giúp cho chúng ta giải tỏa cơn khát. Chào Hạnh. Chào anh Thuận. Quý vị và các bạn thân mến, ở tập 1 trong series đồng hành cùng Tân Cảng, với sự hỗ trợ rất nhiệt tình từ Hồng Hạnh, trung tâm chăm sóc khách hàng, thì quy trình hạ bãi chờ xuất của Thuận đã diễn ra rất là dễ dàng và nhanh chóng. Ngày hôm nay Chí Thuận sẽ tiếp tục tìm hiểu về quy trình hàng nhập cùng với sự đồng hành của Hồng Hạnh. Vậy hôm nay mời anh Chí Thuận cũng như quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng tiếp tục tìm hiểu về quy trình đa nguyên công hàng nhập nhé. Sau khi hoàn thành các thủ tục với hãng tàu, khách hàng sẽ nhận được lệnh giao hàng giấy hay còn gọi là DO giấy, hoặc lệnh giao hàng điện tử hay còn gọi là EDO. Đây là lệnh giao hàng điện tử. Một số thông tin khách hàng cần lưu ý trên lệnh giao hàng bao gồm số vận đơn, người nhận hàng, đây chính là tên khách hàng khi khai báo e-port, số container, số lệnh, mã bảo mật, hạn lệnh, depot trả rỗng, số ngày được lưu rỗng. Để khai báo thông tin, hãy làm theo bước quen thuộc là đăng nhập vào hệ thống e-port. Đối với lệnh điện tử, khách hàng thực hiện các bước sau: 1. Khai báo thông tin EDO. 2. Khai báo thông tin số tờ khai hải quan. 3. Đăng ký phương tiện vận chuyển nhận container, đội xe hoặc số xe. 4. Xác thực. 5. Thanh toán và tải hóa đơn điện tử. Sau khi thanh toán, khách hàng lấy thông tin số đăng ký và đi thẳng đến cổng để làm thủ tục key in. Lưu ý, ở mục tên khách hàng, cần chú ý từng khoảng trắng, dấu chấm, dấu phẩy hoặc các ký tự đặc biệt khi khai báo e-port. Đây là phiếu đăng ký làm hàng được in từ e-port. Khách hàng cần lưu ý thông tin số công, số siêu, trọng lượng VGM và tình trạng thanh toán khi làm thủ tục key in tại cổng. Trước khi đưa xe đến cổng, khách hàng cần kiểm tra tình trạng thông quan hải quan của container trên hệ thống e-port. Đăng ký sử dụng ngay tính năng check-in online để kiểm tra vị trí công, tình trạng thông quan, tình trạng thanh toán, phí phát sinh, vi phạm an ninh cảng biển, điều kiện vào cảng. Sau khi hoàn tất các thủ tục khai báo và thanh toán phí trên e-port, chúng ta hãy cùng tiến đến với giai đoạn 2. Tại cổng vào. Khách hàng cung cấp số đăng ký khi sử dụng EDO cho nhân viên giao nhận cổng. Nhân viên giao nhận cổng thực hiện: 1. Tiếp nhận thông tin số đăng ký. 2. Dùng máy handheld để truy xuất thông tin về container và phương tiện mà khách hàng đã đăng ký dựa trên số đăng ký. 3. Cập nhật số xe, số rơ móc của phương tiện nhận container và xác nhận đã kiểm tra lên máy handheld. Nhân viên vi tính cổng nhập số đăng ký, in phiếu hướng dẫn làm hàng. Đối với quy trình hàng xuất thì ở đây đối với quy trình hàng nhập, sau khi làm việc với nhân viên giao nhận cổng, chúng ta sẽ gặp nhân viên vi tính cổng cung cấp mã đăng ký để kiểm tra tính hợp lệ của container, về thông tin thanh toán cũng như là đối chiếu tờ khai. Và nếu không có vấn đề gì phát sinh thì nhân viên vi tính cổng sẽ in một cái phiếu màu trắng là phiếu hướng dẫn làm hàng cho khách hàng. Và bây giờ chúng ta ở đây đã có phiếu hướng dẫn làm hàng rồi thì chúng ta sẽ cùng vào bãi để nhận container nhé. Chúng ta cùng đi thôi. Trên phiếu hướng dẫn làm hàng sẽ thể hiện số công và vị trí của container. Tài xế dựa trên vị trí này sẽ di chuyển đến khu vực nhận container hàng. Mỗi lần mà vào đây á, anh cảm giác giống như là đi lạc vào mê cung gì đó, rộng thênh thang à.
Nhìn thì rộng vậy thôi, thực ra cũng rất dễ tìm. Tại trước mỗi đầu like thì đều đã có gắn những biển báo để khách hàng có thể nhận diện được vị trí đó. Đối với công hàng xuất thì chúng ta có phiếu E đã được in chỉ định vị trí hạ. Còn đối với công hàng nhập thì chúng ta có phiếu hướng dẫn làm hàng như anh Trí Thuận đang cầm ở đây cũng đã được in vị trí công trên đó. Vậy là vị trí công của mình là M7 đúng không em? Dạ chính xác rồi đó anh. Bây giờ chúng ta hãy cùng qua line M7 để cùng xem tiếp quy trình lấy công hàng nhập sẽ diễn ra như thế nào nhé. Chúng ta cùng đi thôi. Ồ, cao quá ha. Nãy giờ anh để ý thấy á, thì đây là phương tiện dùng để nâng và hạ container. Vậy chính xác tên phương tiện này là gì vậy em? Chính xác phương tiện này là tên là cẩu khung ATV 6+1. 6+1 nghĩa là gì? 6+1 nghĩa là khu vực này để được 6 hàng công và 1 hàng cho xe đầu kéo di chuyển. Nhưng anh Trí Thuận lưu ý biển báo cấm tại đây là bình thường chúng ta không được đứng tại khu vực này đâu. Nhưng vì Hạnh hôm nay đã xin phép được hướng dẫn chi tiết cho anh Thuận và hiện tại cổng này cũng đang không hoạt động nên chúng ta mới được đứng tại đây đó. Bây giờ em xin phép giới thiệu thêm một số thông tin quan trọng tại cẩu khung này cho anh Thuận nhé. Tại đây có in số điện thoại nóng của văn phòng hiện trường để có thể xử lý những vấn đề phát sinh khẩn cấp tại bãi. Và ở dưới thì chúng ta có thông tin giờ ăn ca của lái cẩu. Và anh Trí Thuận hãy để ý biển báo màu đỏ tại đây là một quy định rất quan trọng của cảng là chúng ta không được đưa tiền bồi dưỡng cho lái xe. Nếu vi phạm thì cảng sẽ từ chối phục vụ. Nghĩa là cần hỗ trợ điều gì á, chúng ta cứ gọi số hotline quen thuộc 1800 1188 đúng không nè? Dạ đúng rồi anh, đấy là tổng đài của trung tâm chăm sóc khách hàng. Tương tự quy trình hàng xuất, mình cũng trừ số bát đúng không em? Dạ đúng rồi anh, tài xế cũng sẽ dùng số bát để có thể giao tiếp với cẩu khung. Lái cẩu sẽ dựa vào số bát thực tế để chọn đúng container cho khách hàng. Và khi lái cẩu nhìn thấy số công cũng như số bát trên màn hình trùng với thực tế thì sẽ tiến hành giao công cho khách hàng. Tài xế lưu ý kiểm tra đối chiếu tình trạng siêu sau khi nhận container. Trong trường hợp sai siêu, mất siêu, tài xế thông báo ngay đến văn phòng hiện trường các terminal, khu hàng quản lý trong vòng 15 phút tính từ thời điểm container được giao lên xe để được hỗ trợ giải quyết. Tại khu vực cổng ra thì tài xế sẽ điều khiển xe theo đúng luồng quy định. Và tại đây thì tài xế sẽ phải nộp phiếu hướng dẫn làm hàng cho nhân viên giao nhận cổng. Nhân viên giao nhận cổng sẽ sử dụng máy handheld để truy xuất những thông tin mà khách hàng đã đăng ký và kiểm tra số xe, số mọc cũng như là thông tin công xem có hư hỏng, móp méo gì hay không. Và sau khi kiểm tra xong thì anh nhân viên giao nhận cổng sẽ xác nhận đã kiểm tra lên máy handheld. Sau khi làm việc với nhân viên giao nhận cổng thì khách hàng sẽ một lần nữa gặp lại nhân viên vi tính cổng. Tại đây thì tài xế sẽ cung cấp phiếu hướng dẫn làm hàng cho nhân viên vi tính cổng. Nhân viên sẽ kiểm tra và nếu không có vấn đề gì phát sinh thì sẽ tiến hành in E hay còn gọi là phiếu giao nhận công cho khách hàng. Phiếu E thường dùng khi hạ container rỗng hoặc lấy cực container tại hãng tàu. Trường hợp mất phiếu E, khách hàng vui lòng đăng nhập trang ePort để tải phiếu E điện tử. Và E này thì gồm có 2 liên là liên màu trắng và liên màu hồng. Thì nhân viên vi tính cổng sẽ xác nhận dấu đã kiểm tra lên liên màu trắng. Với container lạnh, khách hàng cần đăng ký thời gian dự kiến ngắt điện lấy công để hệ thống ePort hiện chi phí cần thanh toán. Một số hãng tàu đã thu trực tiếp phí chạy điện từ khách hàng thì không cần phải đóng lại cho cảng. Các trường hợp có yêu cầu đặc biệt như không cắm điện hay ngắt điện trước khi xe vào lấy công đều cần phải có email xác nhận từ hãng tàu gửi cho điều độ khu lạnh thực hiện. Với công nhập là hàng quá khổ quá tải, tài xế cần chuẩn bị sẵn giấy phép chuyên chở hàng quá khổ quá tải để xuất trình cho điều độ cổng và hiện trường kiểm tra ngay khi có yêu cầu nhằm đảm bảo an toàn trong quá trình lưu thông đường bộ. Tương tự với công nhập là hàng nguy hiểm, tài xế cũng cần giấy phép chuyên chở hàng nguy hiểm khi đến nhận hàng. Vừa rồi thì chúng ta đã có thêm những lưu ý về công hàng siêu trường, siêu trọng, hàng nguy hiểm cũng như là hàng lạnh. Và quay trở lại với quy trình chung thì sau khi nộp E trắng tại bảo vệ, vậy là chúng ta đã hoàn tất quy trình nhận công hàng nhập tại cảng rồi. Nếu cần thêm bất cứ sự hỗ trợ nào, quý vị hãy gọi ngay đến số hotline 1800 1188. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.